Chào các bạn, hôm nay Gia dụng nhà Việt xin giới thiệu với các bạn bộ kit mỏ hàn 7 món. Bộ kit này rất là hữu dụng để giúp các bạn sửa chữa các đồ đạc trong gia đình. Ở đây chúng ta sẽ có thứ nhất là cái mỏ hàn. Mỏ hàn này là có công suất là 60W. Đây là mỏ hàn nhiệt. Điện thế sử dụng là 220 đến 240V, công suất 60W. Đi kèm với mỏ hàn là chúng ta có cái bộ phận thay thế, bộ phận gia nhiệt thay thế. Đây là cái may so. Tức là các bạn giả sử bạn hỏng đấy, các bạn có thể tháo ra để thay thế được. Chúng ta tặng kèm một cái bộ gia nhiệt để thay thế cho mỏ hàn. Cái phụ kiện đi kèm mỏ hàn này chúng ta sẽ có một cuộn thiếc. Thiếc này là cuộn 0,8 mét. Và nhựa thông để giúp các bạn hàn. Chúng ta sẽ có một cái đế mỏ hàn. Các bạn ốc đây và đặt đây để giúp các bạn đỡ cái mỏ hàn này khi mà nó nóng. Các bạn nhé, đây là thì sẽ đảm bảo rằng an toàn hơn. Đây là đế mỏ hàn và có một cái miếng này là miếng mút chịu nhiệt để các bạn lau cái đầu mỏ hàn. Các bạn đặt đây là rất hợp lý. Và bộ phận cuối cùng, phụ kiện cuối cùng đi kèm đó là chiếc kẹp. Đây là kẹp tĩnh điện để giúp các bạn kẹp các cái chân khi các bạn muốn hàn chẳng hạn. Thì đây là những cái phụ kiện và rất là hữu ích cho nằm trong bộ kit mỏ hàn 7 món. Để tìm hiểu kỹ hơn về cái sản phẩm bộ kit này và đặt mua, các bạn có thể truy cập trang web gia dụng nhà Việt.com. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.